Xin chào cả nhà. Dạ xin chào cả nhà. Dạ cả nhà ơi, hôm nay á, rất sáng đi chợ á, thấy đùi gà ngon quá. Em có mua được mấy cái đùi gà nè. Rồi em tính đùi gà đó là nay em chiên nước mắm á. Rồi em có mua miếng thịt xay với củ cải trắng, củ cải đỏ. Đặng mình nấu miếng canh súp á. Rồi đây cải xà lách với mấy trái cà đặng hồi em ăn kèm á. Rồi em có mua thêm củ khoai tây nữa nè, đặng hồi nữa mình cho vô gà á, mình chiên nước mắm cho nó ngon á. Rồi bây giờ em mời cả nhà cùng vào bếp với mấy gà con em nha. Bây giờ Cho con đi chị ba rửa gà. cho chị ba đi này đi. Ba rửa gà. Bào gà. Gọt mấy củ cải đi. Để nấu cơm. Con đi rửa gà cho lấy cái thà cho chị ba bào củ cải. Bây giờ á em rửa đùi gà luôn. Giờ con rửa tắt với muối nè. Con đã tắt cái muối này cho nó thơm. Nó thơm đi, cho tắt vô. Nó sạch nữa. Chứ nó sạch nữa. Tắt giờ cũng rẻ mà. Rẻ. Với bên chị lạnh cũng có mà. Nhấp luôn. Có khi hả thì mắc thấy sợ luôn. Nó tháng là một mùa. Không có. Mà chị lạnh đó mình xài hết hay là chỉ cho nữa à? Hỏng nguyên vậy cho một bịch. Nó nấu cơm cho chị ba. Lúa hôm nay chắc chết nhóc. Chết nhóc có tràn bãi thì giờ thấy tạ lúa. Cũng có mạ dặm đỡ thì tính dặm viết chừng. Thấy không mấy thì dặm kiền mỗi ngày á. Chắc cũng 4-5 ngày. Thấy không mưa đỡ quá. Không mưa là lúa nó ngon. Vừa xả xong không mưa có quá chừng. Rồi Thấy đám mấy mưa này hết hồn nó mưa luôn á. Thấy mấy này mới mấy nhìn thấy hết trước luôn. Chiếc chiếu nè. Không, cái gì đây? Tới ngày ba màn cái chọc chị ba thôi. Bây giờ á em nhúm lửa xong rồi, em bắt chảo lên em chiên đùi gà luôn. Ông củi vô cho chậm á. Bây giờ con cho dầu vô con chiên luôn vậy mà. Con chiên đi. Chiên cái này mình chiên đại dầu nhiều đi. Bây giờ ba nấu cơm nha. Bây giờ nấu cơm. Giờ dầu sôi rồi em cho đùi lên chiên luôn. Em cũng chứa ra hết rồi, chứa nhỏ ra rồi mau chín.
chỉ cho dì ba dĩ sắc, tại dì ba không biết sắc. Nè, sắc trở lại vậy nè, thấy không? Đó, dì ba nhấn như rồi cho dì ba sắc kẻ. Cơm nó sôi rồi mình giã nó ra, mình sơn cái cho nó sôi cho đều, sôi đều rồi. Nhưng mà cái tậu cái đùi gà này mình làm được rồi nè. Chụm lửa áp. Cái đợt củi dưới này nó hơi dài vậy nè. Thì cái củi nó hơi dài. Nó nhỏ khó chụm. Cục cà trắng này giờ chưa rồi nữa. Giờ đuôi gà nó vàng, giờ mình gấp ra. Vàng tươi ngon quá. Bây giờ đùi gà mình chín rồi mẹ ơi, mẹ băm tỏi với nấu canh. Còn con cháy rồi đùi gà đi mẹ. Bây giờ là dầu sâu kìa, ớt cái tỏi lên tới nè. Ghi mấy củ hành nó lên lá quá trời rồi, giờ mình cắt vô mình nêm canh đi. Giờ tỏi đó cũng vàng rồi, em cho nước sốt vô luôn, em có làm sẵn cái nước sốt. Bây giờ đó nước sốt em cũng kẹo lại nè, em cho đùi gà vô luôn. Mình nó đảo tới đảo luôn vậy nè, mình để lửa nhỏ nhỏ thôi, cho nước sốt mình nó thấm vô gà. Mình cho miếng tương ớt vô, miếng dầu hào vô á, cái màu nó đẹp. Rồi giờ đó em cho củ hành luôn. Rồi bây giờ em bắt cái nồi lên, em nấu miếng canh súp luôn, dầu vô luôn.
Rồi dầu sôi rồi em cho tỏi vô em cháy luôn. Rồi em cho thịt vô em cháy luôn. Rồi bây giờ thịt săn rồi, mình cho nước vô luôn. Rồi bây giờ canh cũng chín rồi, em cho rau củ vô luôn, cải trắng và đỏ vô luôn. Dạ, nãy giờ á gia đình em cũng làm cơm xong đó cả nhà. Bây giờ gia đình em mời cả nhà cùng dùng cơm với gia đình em nha. Rồi, mời mẹ ăn cơm luôn ha. Dì ba bới đi. Phải nói là chén cơm của mẹ bới đi. Dì ba bới dì ba. Hôm nay mình ăn đùi gà chiên nước mắm. Nay ăn đùi gà chiên nước mắm. Cũng qua lá hẹ quá nè. Cũng qua lá 47 quá đã biết rồi. Rồi con đi mình mời cả nhà dùng cơm với mình nha. Nay mình ăn cơm với đùi gà chiên nước mắm. Cũng bóng bẩy quá. Bóng bẩy. Cũng qua lá hẹ quá nè. Cho bà ngoại một cái. Cảm ơn nha. Dạ. Cảm ơn Hồng Như nhiều. Ba. Ăn cái này chắc mình thấy cái này. Ăn cái này là thấy ra tay. Ở chấm ăn ấy mới được. Một cái luôn. Đây là mình chia ra mỗi người một cái. Ngon quá nhiều rồi. Ngon không? Ngon. Con làm này có vừa ăn luôn mình. Hỏi mình chấm luôn á. Muốn chấm lắm. Chấm cà. Cà cũng luôn. Rất ra thì gì ba. Còn nó còn tặng cái gì ba cái bông hồng. Gì ba lắc đầu. Ăn cà cái đẹp da. Cho nước canh. Canh súp nè. Này đặt làm bông hồng rồi đẹp quá ha. Mấy cái này thì con làm được. Ngày dễ dễ con làm được. Chiên cái giòn á mà. Cái nó thấm cái gì nữa. Như là nước sốt ngon quá. Quên hỏi gì ba nữa. Con mua cái món này nè. Con tính rủ khách băng cho ăn cơm. Em đâu? Nay á? Ngày xong một cái tự nhiên 1 giờ rưỡi cái cô nhắn tin đi muốn rồi. Thế rồi để hả? Chứ tính lại món này món ưa thích của chị rồi. Hai chị em mà ra dấu rồi. Dì ba với hai gì mua ra dấu đi. Ăn. Đâu ra? Con cho ăn với nước cơm này. Cái gì ba ăn nước cơm đi. Bữa nay ăn nước canh đây. Canh ngon. Ăn nước cơm gì ba? Không.
chê nước cơm mà. Với nước cơm nó dễ uống, béo không à. Béo. Nãy giờ gia đình em cũng ăn cơm xong rồi đó cả nhà. Dạ ngày mới em cũng xin chúc cả nhà được nhiều sức khỏe. Dạ gia đình em cũng xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip để ủng hộ cho gia đình em. Gia đình em xin cảm ơn rất nhiều. Và gia đình em xin hẹn cả nhà vào clip sau của gia đình em nha. Dạ em xin chào cả nhà.